Cập nhật tình hình xung đột ở Đông Âu. Tình báo Anh chỉ ra Nga triển khai giăng rồng ở các khu vực đã tuyên bố sáp nhập từ Ukraine. Ukraine tập trận đề phòng các cuộc tấn công hạt nhân của Nga. Nga nói giao tranh ác liệt bùng nổ khi Ukraine nỗ lực tiến về Bắc Kherson. Politico đưa tin Mỹ thúc giục Ukraine mềm mỏng trong các điều kiện đàm phán với Nga. Một số tin tức đáng chú ý khác. Mỹ nói Trung Quốc còn nhiều việc phải làm nếu muốn tấn công đảo Đài Loan. Những người ủng hộ cựu thủ tướng Pakistan chặn đường gần thủ đô Islamabad. Thị trấn ở Nam Mexico đang bị biển nhấn chìm. Cảnh tượng trăng máu hiếm có xảy ra ở cả châu Âu và châu Á. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Mở đầu bản tin hôm nay tiếp tục là những diễn biến xoay quanh cuộc xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, Newsweek dẫn thông tin từ Bộ Quốc phòng Anh cho biết Nga được cho là đang sử dụng giăng rồng, các công sự hình chóp vuông bằng bê tông, cốt thép, tạo thành tuyến phòng thủ chống tăng ở một số khu vực mà Moscow tuyên bố sáp nhập của Ukraine. Theo phía London, đây có thể là động thái để Nga giảm tổn thất khi giao tranh. Hôm 8 tháng 11, Bộ Quốc phòng Anh công bố giăng rồng có thể đã được Nga triển khai ở khu vực Mariupol. Thành phố cảng này kết nối với bán đảo Crimea và đã trở thành một tuyến hậu cần quan trọng của lực lượng Nga. Giăng rồng cũng có thể được Nga thiết lập ở Zaporizhia và Kherson. Tháng trước, Tổng thống Putin đã tuyên bố sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Ukraine, bao gồm Donetsk, Luhansk, Zaporizhia và Kherson. Thông tin tình báo của Anh được đưa ra giữa bối cảnh xung đột giữa Nga và Ukraine ngày càng căng thẳng. Phía London cũng đề cập đến một số tiến bộ của lực lượng Ukraine ở một số khu vực bị Nga kiểm soát. Vào ngày 19 tháng 10 năm 2022, ông chủ tập đoàn lính đánh thuê Wagner Yevgeny Prigozhin đã tuyên bố xây dựng phòng tuyến Wagner kiên cố ở vùng Luhansk. Hoạt động này cho thấy Nga đang nỗ lực đáng kể để củng cố khả năng phòng thủ, ngăn chặn bất kỳ đà tiến nào của Ukraine. Hôm 7 tháng 11, Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ cũng đã công bố đánh giá về chiến dịch tấn công của Nga, với những cập nhật tương tự thông tin mà Anh đưa ra. Đoạn video được đăng lên mạng xã hội hôm 6 tháng 11 cho thấy quân đội Nga đào chiến hào gần khu vực biên giới với Ukraine, ngay sát Belgorod. Viện này cho biết, hiện những tin tức liên quan đến mặt trận ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Hôm 8 tháng 11, Ukraine đã tổ chức các cuộc tập trận đề phòng trường hợp hứng chịu một cuộc tấn công hạt nhân. Diễn biến trên xảy ra giữa bối cảnh Kiev lo ngại Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể dùng đến vũ khí hủy diệt trong xung đột, theo Newsweek cho biết. Người đứng đầu chính quyền quân sự khu vực Chernihiv ở phía tây Ukraine, ông Ruslan Zaparaniuk, đã đăng nội dung trên Telegram cho biết các cuộc tập trận được tổ chức để loại bỏ hậu quả của một cuộc tấn công hạt nhân. Quan chức này lưu ý đại diện của đơn vị ứng phó khẩn cấp Ukraine đã tham gia tổ chức các cuộc diễn tập. Theo hãng tin Ukraine RBC, ông Zaparaniuk đã nói rằng các cuộc tập trận bao gồm các nội dung đảm bảo thông tin liên lạc hiệu quả và thực hiện kế hoạch sơ tán. Các quan chức cũng thảo luận về việc trang bị thiết bị phòng hộ cá nhân cho người dân cũng như các phương tiện cứu hộ khẩn cấp. Động thái trên diễn ra vài ngày sau khi Tổng thống Putin trực tiếp giám sát cuộc tập trận hạt nhân của nước này, trong đó Moscow đã phóng thử tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo. Nhà lãnh đạo Nga đã cảnh báo về việc ông sẵn sàng sử dụng mọi phương tiện sẵn có để chống lại các cuộc tấn công vào lãnh thổ Nga. Tổng thống Mỹ Joe Biden nhận định ông Putin không nói đùa về khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật hoặc vũ khí sinh học, hóa học, nhất là khi quân đội Nga hoạt động kém hiệu quả. Các chuyên gia tại Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ cho biết, trong tháng này, Điện Kremlin đã bắt đầu giảm nhẹ các tuyên bố về sử dụng vũ khí hạt nhân. Sự thay đổi trong tuyên bố của Điện Kremlin cho thấy các chỉ huy quân sự cấp cao của Nga và giới chức nước này nhận thức được cái giá khủng khiếp của việc sử dụng vũ khí hạt nhân chống lại Ukraine hoặc NATO, Viện này bình luận. Trong tuyên bố hôm 2 tháng 11, Bộ Ngoại giao Nga khẳng định Moscow giữ vững lập trường không chấp nhận xung đột hạt nhân xảy ra vì không có bên nào chiến thắng trong cuộc đối đầu này.
Cố vấn an ninh quốc gia Nhà Trắng Jake Sullivan cho biết Washington và Moscow đã tổ chức các cuộc đàm phán nhằm hạ thấp khả năng nguy cơ vũ khí hạt nhân được triển khai. Truyền thông Nga TASS đưa tin, Phó Thống đốc vùng Kherson do Nga bổ nhiệm Kirill Stremosov cho biết các lực lượng vũ trang Ukraine đang cố gắng tiến về phía làng Snigerevka thuộc tỉnh Nikolaev, giáp ranh với phía bắc Kherson. Vị quan chức cũng lưu ý trên Telegram rằng các trận chiến dữ dội đang xảy ra ở khu vực này. Theo lời của ông Stremosov, lực lượng Ukraine đang nỗ lực tiến hành các hoạt động do thám ở 3 khu vực gần Posad, Borovskoye, Berislav và Snigirevka. Ở 2 khu vực đầu tiên, lực lượng Ukraine bị tổn thất nặng nề và phải rút lui. Tuy nhiên, ở khu vực Snigirevka đã chứng kiến giao tranh ác liệt kể từ sáng ngày 8 tháng 11, ông Stremosov nói thêm. Theo quan chức này, lính đánh thuê nói tiếng Ba Lan và tiếng Anh đang tham gia cuộc tấn công. Trước đó, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga Igor Konachenkov cho biết thêm, quân đội Nga đã ngăn chặn 9 lần các nhóm trinh sát Ukraine cố gắng xâm nhập khu vực Nikolaev, Kryvyi Rog trong ngày qua. Hiện những diễn biến liên quan đến mặt trận ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Tại một ngôi làng cách chiến tuyến Kherson 5 km, đơn vị sửa chữa của Ukraine đã bắt đầu công tác khắc phục hệ thống khí đốt và các cơ sở hạ tầng bị phá hủy do các đòn pháo kích của Moscow, theo Reuters đưa tin. Ông Serhiy Batalov, công nhân sửa chữa hệ thống khí đốt chia sẻ, đơn vị của ông phải làm việc trong những điều kiện khác nhau. Đôi khi chúng tôi làm việc lúc mọi thứ tĩnh lặng nhưng cũng có khi phải trốn các đòn pháo kích. Chúng tôi không thể kiểm soát tiến độ công việc là vì vậy. Tuy nhiên, mọi người đều cố gắng thực hiện công việc của mình một cách tốt nhất và nhanh chóng nhất để khôi phục nguồn cung khí đốt. Ông Batalov nói trong khi những tiếng nổ vẫn vang rền khắp khu vực. Theo người dân địa phương, họ đã chịu cảnh không có khí đốt trong khoảng 3 tháng qua. Cư dân phải nấu ăn bằng lửa củi. Ala, một người dân địa phương nói, thật tốt khi chúng tôi được viện trợ nhân đạo. Không có cửa hàng, không có bưu điện, mọi thứ đều đã bị phá hủy. Điện đã được khôi phục, giờ là đến nguồn khí đốt. Irina Ivanova, một cư dân địa phương tỏ ra hồ hởi. Trong những ngày gần đây, lực lượng Ukraine đã tiến gần hơn đến thành phố Kherson, nơi Nga giành quyền kiểm soát trong những ngày đầu tiên phát động chiến dịch quân sự đặc biệt. Chỉ huy lực lượng Nga đã thừa nhận gặp một số khó khăn trước các đòn phản công quyết liệt của đội quân Kiev. Hiện những diễn biến liên quan đến mặt trận ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. Ở miền nam Ukraine, sau 8 tháng xung đột nổ ra, các ngôi làng ở tiền tuyến bị tàn phá nặng nề. Cư dân làng Hulia-Ipol đang chuẩn bị cho trận chiến lớn tiếp theo, đó là chống chọi với mùa đông buốt giá, theo Reuters đưa tin. Bà Natalia, 60 tuổi, ngủ trong một tầng hầm tối tăm, tồi tàn, cùng một số người hàng xóm, họ xếp giường san sát nhau. Điều kiện sống dưới hầm khắc nghiệt và không có nguồn điện chiếu sáng, nhưng dù sao thì căn hầm chật chội này cũng đã bao bọc họ, giúp họ sống sót qua cảnh mưa bom bão đạn. Chạm tay vào giường và chỉ tay về phía những người khác, bà Natalia nói, tôi ngủ ở đây, đây là hàng xóm của tôi. Bà chia sẻ thêm, các cháu của bà cũng đã sống trong căn hầm ở giai đoạn đầu cuộc xung đột. Hồi đó không có giường, bọn trẻ ngủ dựa vào tường. Chúng tôi chỉ kịp mang theo thảm, chăn gối, bom đạn bắn phá dữ dội, bà nhớ lại. Bà Natalia cho biết thêm, nước ngọt được đội cứu hỏa hỗ trợ hoặc người dân tự lấy từ giếng nước của địa phương. Lúc đầu chúng tôi đốt củi để nấu nướng và bây giờ chúng tôi có ga. Chúng tôi đã mua được một bình ga nhưng phải sử dụng nó thật tiết kiệm. Huliapol là một phần của khu vực Zaporizhia mà Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố sáp nhập vào cuối tháng 9. Quân đội Nga không hiện diện ở Huliapol, nơi này vẫn thường xuyên bị pháo kích và nhiều dân thường phải sơ tán. Những người ở lại phải thường xuyên tìm nơi trú ẩn khi mưa đạn pháo dội xuống khắp thị trấn. Tấm biển màu trắng với trái tim đỏ có nội dung "Tôi yêu Huliapol" vốn được dùng để chào đón du khách, giờ đây đã lởm chởm các lỗ đạn, tòa nhà ngay cạnh hóa thành đống đổ nát. Mùa đông đang đến và trời rất lạnh, vì vậy chúng tôi cố gắng hỗ trợ người dân giày, áo ấm và thức ăn, những thứ họ cần. Ông Benjamin, một tình nguyện viên người Đức, cùng với các nhân viên cứu trợ đang giúp người dân chuẩn bị đối mặt mùa đông khắc nghiệt cho biết. Raisa Amferova, một nhân viên y tế 57 tuổi cho biết, chúng tôi đang bị pháo kích liên tục, không có hệ thống sưởi. Điều kiện rất khắc nghiệt và gây khó khăn cho công việc.
Theo hãng tin TASS, Tổng thống Ukraine Vladimir Zelensky hôm 7 tháng 11 đã nêu các điều kiện để đàm phán với người đồng cấp Nga Vladimir Putin. Thông điệp được ông Zelensky đưa ra sau khi có thông tin cho rằng các quan chức Mỹ đã thúc đẩy Kiev thể hiện sự sẵn sàng đối thoại với Nga. Thông tin do tờ Politico trích dẫn. Cụ thể, ông Zelensky đã nêu ra 5 điều kiện tiên quyết để nối lại đàm phán với Moscow. Nhà lãnh đạo không còn nhắc đến tuyên bố không đối thoại với Tổng thống Nga. Theo Politico, nhà lãnh đạo Ukraine đã thay đổi quan điểm sau khi Kiev và Washington tiến hành các cuộc đàm phán kéo dài, có thể bao gồm cả chuyến thăm Kiev của Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan vừa qua. Trong khi đó, các quan chức Mỹ cũng không trực tiếp đề nghị ông Zelensky thay đổi lập trường, nhưng đã thúc giục Kiev thể hiện sự sẵn sàng để kết thúc cuộc chiến một cách hợp lý và hòa bình, nguồn tin cho hay. Bên cạnh đó, một nguồn tin khác cho biết Washington còn cho rằng các cuộc đàm phán với Nga không cần bắt đầu ngay lập tức. Trước đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết bà lãnh đạo Nga vẫn sẵn sàng đàm phán về vấn đề Ukraine. Ông lưu ý rằng Nga luôn sẵn sàng lắng nghe những đề nghị mà các đối tác phương Tây đưa ra về việc xuống thang căng thẳng và có tính đến lợi ích của Moscow. Ông Sergei Lavrov cũng tuyên bố rằng các cuộc đàm phán về vấn đề Ukraine trước tiên phải được tiến hành với Mỹ vì Kiev đang hành động theo lệnh của bên ngoài. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Theo trang tin Newsweek, tại buổi thảo luận về chiến lược phòng thủ quốc gia gần đây, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ ông Colin Kahl đã bác bỏ suy đoán Trung Quốc sắp thực hiện một cuộc đổ bộ lên đảo Đài Loan. Ông cho rằng các lực lượng của Bắc Kinh còn nhiều việc phải làm trước khi thực hiện một trong những chiến dịch quân sự khó khăn nhất trong lịch sử hiện đại. Tại một sự kiện được tổ chức ngày 4 tháng 11 tại Viện Brookings, Thứ trưởng Quốc phòng Mỹ ông Colin Kahl nhận định quân đội của Chủ tịch Tập Cận Bình còn nhiều việc cần phải làm. Việc đổ bộ đảo Đài Loan là điều khó khăn đối với bất kỳ lực lượng nào về mặt hậu cần. Ông Kahl cho rằng Trung Quốc có thể sẽ không tấn công Đài Loan trong thời gian tới. Thay vào đó, Bắc Kinh sẽ nỗ lực thúc đẩy Đài Bắc chấp nhận các điều khoản của mình, tránh rơi vào xung đột. Đồng thời, Trung Quốc sẽ tác động để cộng đồng quốc tế hạn chế sự ủng hộ đối với hòn đảo này. Mặc dù vậy, ông Kahl cũng cảnh báo Chủ tịch Tập Cận Bình chắc chắn đã giao nhiệm vụ thống nhất Đài Loan cho quân đội. Mục tiêu hoàn thành được cho là vào cuối thập kỷ này, cụ thể là vào năm 2027. Được biết, Chủ tịch Tập Cận Bình đã bắt đầu thực thi các quyết định cải cách từ năm 2015 để nắm quyền kiểm soát lực lượng quân đội giải phóng nhân dân Trung Quốc. Ông Tập đặt mục tiêu hiện đại hóa lực lượng vào năm 2027 và đến năm 2049, khi kỷ niệm 100 năm thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, quân đội Trung Quốc sẽ đặt mục tiêu trở thành lực lượng quân đội đẳng cấp thế giới. Trang tin Newsweek cho hay, trong tháng trước, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã 2 lần đưa ra nhận định Bắc Kinh đang tìm cách đẩy nhanh quá trình tiếp quản Đài Loan. Mặc dù vậy, trong phát biểu ngày 2 tháng 11, ông Jin Quang, một quan chức cấp cao của Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington, đã lên tiếng bác bỏ nhận định này. Ở diễn biến khác, hôm 8 tháng 11, những người ủng hộ cựu Thủ tướng Pakistan Imran Khan đã chặn các con đường gần thủ đô Islamabad, khiến giao thông gián đoạn và nhiều trường học phải đóng cửa. Vụ việc xảy ra chỉ vài ngày sau khi cựu lãnh đạo bị tấn công, trong lúc dẫn đầu một cuộc biểu tình chống chính phủ hôm 3 tháng 11, theo Reuters đưa tin. Ông Malik Qasim Shehzad, người biểu tình chia sẻ với Reuters, cuộc biểu tình sẽ tiếp tục cho đến khi nào những yêu cầu chính đáng của ông Khan được đáp ứng. Được biết, những người ủng hộ ông Khan đã bắt đầu cuộc biểu tình trên con đường lớn xung quanh thủ đô vào cuối ngày 7 tháng 11. Họ đã chặn lối vào đường cao tốc, nối đến sân bay quốc tế của Islamabad và những con đường nối thủ đô với các thành phố Lahore và Peshawar. Những người ủng hộ ông Khan đã đốt lốp xe, dựng các trại biểu tình trên khắp các con đường. Cảnh sát cũng đã bắt giữ một số người nổi loạn. Căng thẳng chính trị diễn ra khi Pakistan vẫn đang vật lộn với tình trạng bất ổn kinh tế trầm trọng. Sau trận lũ lụt kinh hoàng hồi tháng 9, chính phủ ước tính thảm họa gây ra thiệt hại kinh tế lên tới 30 tỷ đô la Mỹ. Phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP27 ở Ai Cập hôm 8 tháng 11, đặc phái viên về khí hậu của Trung Quốc Giải Trấn Hoa cho biết Bắc Kinh cam kết đạt được sự trung hòa carbon. Ông tin rằng chủ nghĩa đa phương và hợp tác là chìa khóa để giải quyết các vấn đề biến đổi khí hậu trên toàn cầu. Theo Reuters, các nhà lãnh đạo từ những nước nghèo hơn đã chỉ trích các nước phát triển và các công ty dầu mỏ vì đã thúc đẩy tình trạng nóng lên toàn cầu. Trong bài phát biểu hôm 8 tháng 11, các quốc gia nghèo đã yêu cầu được bồi thường cho những thiệt hại kinh tế mà thảm họa đã gây ra.
Được biết, các quốc đảo nhỏ đang hứng chịu những cơn bão biển ngày càng dữ dội và mực nước biển dâng cao. Các quốc gia đang phát triển ở châu Phi đã đề xuất thành lập nhiều quỹ quốc tế để ứng phó với biến đổi khí hậu. Trong khi đó, những quốc gia chủ trì các cuộc đàm phán về khí hậu COP27 đã đưa ra một kế hoạch toàn cầu nhằm giúp các cộng đồng nghèo nhất thế giới chống chọi với tác động của hiện tượng nóng lên toàn cầu. Tại bang Tabasco, miền Nam Mexico, cư dân thị trấn ven biển El Bosque đã chứng kiến khung cảnh kinh hoàng khi nước biển nuốt chửng các ngôi nhà, Reuters đưa tin. Bà Celia Figueroa Bentanzo, 37 tuổi, chia sẻ với Reuters, bà đã sống ở thị trấn này 37 năm. Các con tôi đã lớn lên ở đây, cả hai cháu của tôi đều sinh ra ở đây, và bây giờ mọi thứ đã mất hết, bà ngậm ngùi. Được biết, cộng đồng cư dân sống ven biển El Bosque đã mất tổng cộng 30 ngôi nhà, 50 hộ gia đình đã phải di rời. Một ngôi trường và 20 ngôi nhà khác cũng đang cận kề nguy cơ bị nhấn chìm khi thủy triều dâng. Chúng có thể biến mất trong những tháng tới. Guadalupe Cobos Pacheco, một cư dân khác chia sẻ với Reuters, tôi muốn yêu cầu sự giúp đỡ của chính phủ liên bang, chính quyền tiểu bang, chính quyền thành phố, bất cứ giới chức nào hãy hỗ trợ chúng tôi di rời. Điều phối viên chiến dịch năng lượng và biến đổi khí hậu của tổ chức Greenpeace Mexico, Pablo Ramirez cho biết, bang Tabasco được đánh giá là nơi dễ bị tổn thương do vị trí địa lý và các yếu tố bất bình đẳng. Reuters đưa tin mặt trăng máu hải ly đã xuất hiện vào hôm 8 tháng 11 ở các khu vực Đông Á đến Bắc Mỹ. Đây là cảnh tượng hiếm có khi thời tiết thuận lợi, trái đất, mặt trăng và mặt trời sẽ thẳng hàng, tạo ra nguyệt thực toàn phần. Cho đến năm 2025, tuyệt cảnh này mới xuất hiện trở lại. Trăng tròn tháng 11 đã chiếu sáng trên thành phòng thủ ở Athens vào tối 8 tháng 11, địa danh nổi tiếng nhất của Hy Lạp, và đền Parthenon được điêu khắc bằng đá cẩm thạch có từ thế kỷ thứ 5 trước công nguyên. Trong khi đó, hàng nghìn người chủ yếu là khách du lịch đã đổ về tỉnh Chiang Mai, phía Bắc Thái Lan để thả hàng nghìn chiếc đèn lồng lên trời, chào mừng lễ hội Yipeng hàng năm, còn được gọi là lễ hội ánh sáng của Thái Lan. Theo nhà tổ chức, khoảng 8.000 du khách từ khắp nơi trên thế giới tham gia lễ hội này. Còn tại Úc, nhiều người tập trung tại đài quan sát của Sydney, nơi có kính thiên văn để chiêm ngưỡng nguyệt thực và lắng nghe các nhà khoa học giải thích hiện tượng này. Được biết, nguyệt thực xảy ra khi mặt trăng di chuyển vào hình chóp bóng của trái đất đối diện với mặt trời. Khi xảy ra nguyệt thực toàn phần, trái đất di chuyển vào giữa mặt trăng và mặt trời. Lúc này hiện tượng tán xạ Rayleigh khiến mặt trăng có màu đỏ, gọi là trong máu. Thưa quý vị, tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.